Bấm huyệt yoga trị lo âu mất ngủ và cải thiện tuần hoàn máu não. Bài số 4. Bấm huyệt điều tâm khí, minh thần, khai khiếu. Chào bạn. Để thực hành bấm huyệt trong bài này, chúng ta sẽ ngồi trong tư thế kim cương như đã thực hành ở bài trước. Bạn có thể ngồi ở những tư thế khác như tư thế ngồi đơn giản hoặc ngồi trên ghế nếu bạn không thể ngồi trong tư thế kim cương. Bấm huyệt trên tay. Huyệt thần môn. Trước hết, chúng ta sẽ bấm và day huyệt thần môn. Huyệt thần môn là huyệt thứ 7 nằm trên kinh Thủ Thiêu Âm Tâm, có ký hiệu quốc tế là HT7. Nó nằm ở chỗ này. Mỗi bên cổ tay của chúng ta có một huyệt thần môn. Chúng nằm đối xứng nhau trên hai tay. Để thuận tiện theo dõi, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện bấm huyệt thần môn trên tay trái trước. Để xác định vị trí huyệt thần môn, rất đơn giản. Bạn chỉ cần xác định được cái lằn chỉ cổ tay, tức lằn ranh giữa bàn tay và cổ tay. Đây là cái đường chỉ cổ tay của tôi. Sau đó, chúng ta chia cái đường chỉ cổ tay này thành 3 phần bằng nhau. Vị trí của huyệt thần môn nằm ở chính chỗ 1/3 của đường chỉ này về phía ngón út. Trên thực tế, nó sẽ chiếu thẳng lên khe giữa ngón út và ngón áp út như thế này. Đây là huyệt thần môn trên tay trái. Và tương tự, đây là huyệt thần môn trên tay phải của tôi. Theo Đông y, huyệt thần môn có tác dụng trực tiếp đến tâm trí, thần kinh, an thần, ổn định nhịp tim, giảm lo âu và trực tiếp hỗ trợ giấc ngủ. Nào, chúng ta sẽ bấm huyệt thần môn trên tay trái. Để bấm huyệt thần môn, bạn có thể dùng đầu ngón tay cái của tay đối diện bấm trực tiếp vào huyệt như thế này. Lực bấm vừa phải, không gây đau nhói. Bấm mạnh dần đều đến khi bạn thấy đau ở mức độ đủ chịu đựng. Cảm nhận cổ tay và cẳng tay mềm ra, không gồng cứng. 15 giây. Bây giờ, ngay lập tức, chúng ta day huyệt thần môn cũng vẫn bằng đầu ngón tay cái như thế này, với áp lực trung bình lên huyệt và cũng trong khoảng 15 giây. Hơi thở sâu và dài, không nín thở. Tâm trí tĩnh lặng và bình an, luôn luôn tập trung vào cảm nhận và đi theo dòng năng lượng lan tỏa lên cẳng tay và bàn tay. Sau đó, cũng theo cách tương tự, chúng ta lặp lại quá trình bấm và day mỗi 15 giây như trên 2 lần nữa. Bấm 15 giây. Xin bạn lưu ý, khi tay bạn chạm huyệt, hãy để tâm vào từng nhịp bấm. Hãy thả lỏng cổ tay được bấm và hãy cảm nhận dòng năng lượng lan tỏa lên cẳng tay và bàn tay đó. Rồi day 15 giây. Bấm 15 giây. Đây không chỉ là bấm huyệt như một sự tác động vật lý, mà mỗi nhịp bấm là một bước dẫn đưa tâm của ta trở về với cơ thể và hơi thở. Bạn có thể điều chỉnh lực bấm, đau nhưng vừa sức chịu đựng và đủ thấy hưng phấn. Và rồi day 15 giây.
Sau 3 lần bấm và day huyệt thần môn thong thả mỗi 15 giây như trên cho tay trái, bây giờ chúng ta cũng làm theo cách tương tự cho huyệt thần môn trên tay phải. Đây là lằn chỉ cổ tay phải của tôi. Chia lằn chỉ này thành 3 phần bằng nhau. Và điểm 1/3 này chiếu thẳng với khe ngón tay áp út và ngón út. Đó chính là vị trí của huyệt thần môn. Bây giờ chúng ta cũng sẽ bấm và xoa bóp huyệt thần môn theo cách tương tự như trên. Bấm 15 giây. Và day 15 giây. Rồi bấm 15 giây. Day 15 giây. Bấm 15 giây. Và day 15 giây. Huyệt nội quan. Nào, bây giờ xin mời bạn cùng tôi bấm và xoa bóp huyệt tiếp theo, huyệt nội quan. Huyệt nội quan là huyệt thứ 6 nằm trên kinh Thủ Quyết Âm Tâm Bảo, có ký hiệu quốc tế PC6. Đây là huyệt nội quan trên cổ tay trái của tôi. Chúng ta có 2 huyệt nội quan nằm đối xứng nhau trên mặt trong 2 cổ tay. Đây là huyệt nội quan trên cổ tay trái và đây là huyệt nội quan trên cổ tay phải của tôi. Theo Đông y, huyệt nội quan có tác dụng an thần, giảm hồi hộp, ổn định tim mạch và do đó giảm căng thẳng tinh thần. Mỗi nhịp bấm huyệt nội quan giúp giải tỏa lo lắng, mang thông điệp hưng phấn tích cực và bình an đến toàn thân. Cách xác định vị trí huyệt nội quan rất đơn giản. Bạn chỉ cần xác định được lằn chỉ cổ tay tương tự như đã làm đối với huyệt thần môn nói trên. Sau đó, xác định được 2 cái gân lớn có thể hiện lên rất rõ giữa cổ tay như thế này. Rồi đo từ lằn chỉ cổ tay này một khoảng cách bằng 2 lần chiều rộng ngón tay cái của chính bạn dọc theo khe của 2 cái gân này. Đây chính là vị trí của huyệt nội quan. Nó nằm giữa 2 cái gân này và cách lằn chỉ cổ tay một khoảng bằng 2 lần chiều rộng của ngón tay cái của mỗi người chúng ta. Nào, tương tự như cách làm đối với huyệt thần môn, chúng ta hãy bắt đầu bấm huyệt nội quan cũng bằng đầu ngón tay cái của tay đối diện và cũng trong vòng 15 giây trước khi day 15 giây. Bấm
15 giây. Trong khi bấm huyệt nội quan, hãy cảm nhận cổ tay mềm và mở rộng lên cẳng tay, thậm chí lên tận bả vai. Mỗi nhịp bấm là một bước dẫn năng lượng từ bàn tay lên tim và làm dịu hệ thần kinh. Day 15 giây. Chú ý cảm giác trong tay và cánh tay. Luôn giữ tâm tập trung, không suy nghĩ lung tung. Xin đừng suy nghĩ giải quyết bất cứ công việc nào của đời sống trong lúc này. Và lặp lại việc bấm 15 giây, day 15 giây thêm 2 lần nữa theo cách tương tự. Bấm 15 giây. Nếu bạn là người huyết áp thấp thì có thể giảm áp lực bấm một chút, dưới ngưỡng đau chịu đựng xa hơn so với huyệt thần môn ở trên. Và day 15 giây. Chú ý không bấm mạnh quá với kỳ vọng mau khỏi bệnh. Lực bấm cần vừa phải, kích thích và dẫn dụ sự hợp nhất giữa ý, thân và khí. Bấm 15 giây. Và day 15 giây. Như vậy, sau khi bạn đã bấm và day xen kẽ mỗi 15 giây cho huyệt nội quan trên tay trái, bây giờ chúng ta sẽ làm tương tự cho huyệt nội quan trên tay phải. Đây là mặt trong cổ tay phải của tôi. Đây là làn chỉ cổ tay. Đây là khe giữa hai gân lớn giữa cổ tay. Ta đo bằng 2 lần chiều rộng của ngón tay cái. Và đây là vị trí của huyệt nội quan. Rồi, chúng ta cũng bấm và xoa bóp huyệt nội quan theo cách tương tự như trên. Bấm 15 giây. Việc bấm và xoa bóp hai huyệt thần môn và nội quan có tác dụng giúp điều hòa tâm khí, an thần, giảm căng thẳng, đồng thời mở đường cho dòng khí huyết lưu thông tới tay, ngực và toàn thân. Day 15 giây. Ta lặp lại 2 lần nữa. Bấm 15 giây. Day 15 giây. Và bấm 15 giây. Việc bấm và xoa bóp hai huyệt thần môn và nội quan là bước mở đầu của cả hành trình dài phía trước, nơi từng huyệt, từng thao tác, từng chuyển động yoga sẽ cùng nhau điều hòa thân, tâm, khí. Rồi, day 15 giây. Bấm huyệt trên đầu, cổ. Nào, bây giờ xin mời bạn cùng tôi làm điều tương tự cho các huyệt trên đầu.
Huyệt bách hội. Huyệt bách hội là huyệt thứ 20 nằm trên đốc mạch, có ký hiệu quốc tế là DU20. Huyệt bách hội có tác dụng thư giãn đầu, giảm căng thẳng, an thần, tăng tập trung, cải thiện tuần hoàn não. Để xác định được vị trí của nó tương đối chính xác, bạn có thể đơn giản xác định một đường chạy dọc từ giữa trán lên đến đỉnh đầu. Một đường chạy ngang nối hai đỉnh của vành tai lên. Và đây là vị trí của huyệt bách hội. Đây là cách làm nhanh và tương đối chính xác, đơn giản, dễ thực hành cho bạn, đáp ứng được nhu cầu xoa bóp và bấm huyệt như thế này. Để bấm huyệt bách hội có hiệu quả mà đỡ mất sức, bạn có thể dùng khớp ngón trỏ bàn như thế này. Một bàn tay nắm chặt, tay kia nắm lên bàn tay này để hỗ trợ. Rồi đặt lên huyệt bách hội như thế này. Bấm 15 giây. Hãy thả lỏng dần dần hai cánh tay để cho khớp bàn ngón tay giao tiếp với huyệt bách hội. Bạn hãy cảm nhận sự tác động từ khớp bàn ngón tay lên huyệt. Bây giờ ta sẽ day huyệt bách hội 15 giây. Ta hãy lật bàn tay, dùng lòng bàn tay day đều lên huyệt bách hội như thế này. Luôn luôn chú ý giữ cổ thẳng tự nhiên, không gục đầu. Thở sâu bằng bụng dưới. Cảm nhận được sự kéo dài và giãn nở của từng động tác, từng vận động hô hấp. 15 giây. Bạn hãy tưởng tượng được năng lượng tích tụ ở đỉnh đầu, lan tỏa rộng ra xung quanh, xuống hai tai, xuống qua trán, qua hai mắt, mũi và dọn dẹp, xua tan căng thẳng, dần dần mở tâm trí nhẹ nhàng. Ta lặp lại quá trình bấm 15 giây và day 15 giây lên huyệt bách hội thêm 2 lần nữa, theo cách làm tương tự. Bấm 15 giây. Hãy luôn luôn giữ tâm bình lặng, không suy nghĩ lung tung, chú ý từng cảm giác. Day 15 giây. Bấm 15 giây. Đỉnh đầu là nơi năng lượng hội tụ. Khi bạn bấm như thế này, hãy tưởng tượng năng lượng lan xuống khắp cơ thể, nhẹ nhàng xua tan căng thẳng. Và day 15 giây. Huyệt phong trì. Bây giờ, sau khi đã hoàn thành việc bấm và day 3 lần xen kẽ như trên cho huyệt bách hội, chúng ta sẽ bấm và day huyệt phong trì. Huyệt phong trì là huyệt thứ 20 nằm trên kinh túc thái dương đẩm, ký hiệu GB20. Huyệt phong trì có tác dụng giải tỏa căng cổ gáy, giảm đau đầu, an thần và hỗ trợ giấc ngủ. Huyệt phong trì nằm tại vị trí chỗ lõm hai bên gáy, ngay dưới hộp sọ và sát rìa ngoài cơ thang. Đây là vị trí huyệt phong trì của tôi. Huyệt phong trì bên kia cũng có vị trí tương xứng. Để lấy hai huyệt phong trì đồng thời, chúng ta có thể sử dụng hai đầu ngón tay cái, trượt phía sau hộp sọ từ trên xuống như thế này. Đến khi chúng trượt qua hết hộp sọ, tức xương chẩm,
sẽ rơi vào đúng 2 chỗ lõm nằm ngay dưới hộp sọ. Đó chính là vị trí của 2 huyệt phong trì cần tìm. Để bấm huyệt phong trì, chúng ta dùng 2 đầu ngón tay cái bấm đồng thời vào 2 huyệt, kết hợp với việc hơi ngửa đầu về phía sau để tăng áp lực lên huyệt. Bấm 15 giây. Chú ý lực bấm nhẹ nhàng, gây cảm giác ê tức tại vị trí huyệt, kết hợp với việc thở chậm, sâu bằng bụng dưới. Day 15 giây. Chúng ta cũng dùng 2 đầu ngón tay cái day với lực vừa phải, dễ chịu lên 2 huyệt phong trì. Việc bấm và day huyệt phong trì như thế này có tác dụng đưa căng thẳng từ gáy ra ngoài, giúp cơ thể trở nên nhẹ nhõm. Bây giờ chúng ta tiếp tục lặp lại việc bấm và day huyệt phong trì như trên thêm 2 lần nữa, cũng theo cách làm và thời gian tương tự. Bấm 15 giây. Nếu bạn thấy có cảm giác chóng mặt và khó chịu, hãy giảm bớt áp lực bấm và day hoặc dừng lại. Day 15 giây. Bấm 15 giây. Và day 15 giây. Xoa chân tóc, xoa mặt và xoa tai. Xoa chân tóc. Để kích thích tuần hoàn não, bạn có thể dùng các đầu ngón tay nhẹ nhàng cào hoặc xoa từ trán ra sau gáy. Tôi thì rất thích làm như thế này. Hãy làm như thế này nhẹ nhàng trong khoảng thời gian khoảng 1 phút. Lúc này, bạn cũng có thể cảm nhận sự ấm áp, dòng năng lượng lan tỏa từ da đầu xuống cơ thể, giúp giải tỏa căng thẳng, kết nối đầu và thân. Xoa mặt và tai. Bạn có thể linh hoạt dùng cạnh trong của bàn tay, ngón tay nếu thấy thuận, lần lượt miết nhẹ và đều tay lên các vị trí quan trọng như lông mày, trán, dưới mắt, gò má, xương hàm, vân vân, và xoa bằng lòng bàn tay, xoa đều lên khuôn mặt, và cuối cùng là 2 vành tai. Hãy làm chậm, nhẹ và đều tay 3 phút. Ở đây, bạn cũng không cần phải tự áp lực rằng phải xoa và miết như thế nào, từ đâu và đến đâu, mà chỉ cần ghi nhận những gì bạn đang quan sát và bắt chước ở đây. Nếu chưa có sự chính xác như mong muốn cũng không sao.
miễn là bạn thấy có sự thoải mái, đang thấy có một sự gắn kết thân tâm. Mọi hành động, cử động hay tác động của bạn sẽ dần dần tự hoàn thiện và hợp lý theo thời gian trong những lần thực hành tới. Tuyệt đối không có chữ vội trong lòng, hãy thả lỏng thân, tâm trong từng động tác, trên từng mm dịch chuyển của đôi tay. Bạn sẽ nhận biết từng điểm tiếp xúc, cảm nhận sự dịu nhẹ lan tỏa, giúp tâm trí thư giãn. Quan sát cảm giác tinh tế ở tai, nhịp tim, hơi thở và sự hiện diện trọn vẹn của cơ thể. Bây giờ, bạn có thể dừng bài tập ở đây nếu thấy đã đủ, hoặc có thể tập các bài tiếp theo của chuỗi, hoặc cũng có thể tập luôn bài số 12 để đi ngủ, tùy ý bạn. Chúc bạn có những giấc ngủ ngon. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong buổi tập tới.